Chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và hôm nay chúng ta tiếp tục quay trở lại với series một hộp các cái sản phẩm trên sàn thương mại điện tử Shopee. Và hôm nay thì mình có một cái sản phẩm đến từ Shopee, đó chính là cái buji sấy 12V. Và hãy xem nó là cái sản phẩm gì nhá. Cái món buji sấy 12V này thì có lẽ là đối với anh em dân chế cháo thì nhiều người sẽ biết hơn. Còn một số bạn thì có thể nghe buji sấy thì người ta nghĩ ngay đến cái linh phụ kiện của ô tô xe máy. Và đúng, cái này nó là linh phụ kiện của ô tô xe máy thật. Nhưng mà một số anh em ở chế thì có sử dụng cái buji sấy này để chúng ta làm những cái chiếc mỏ hàn hoặc là những cái vật liệu đốt nóng khá là hay. Và ngày hôm nay thì mình cũng thử mua về một cái để chúng ta nghịch xem như nào. Rồi, chi tiết về cái sản phẩm này thì nó là mình mua từ bên chợ Trời Việt Nam, số 20106 Lê Thanh Nghị, Hà Nội, Phú Mỹ Khoa, Hà Nội. Rồi, mã sản phẩm là buji sấy 12V gồm 12 hàng Nhật, số lượng là 2 con. Và giá chỉ có 19.000 2 con thôi anh em, siêu rẻ luôn. Cái đơn này thì mình nhận được từ bên JHN, cũng phải nhận được trước Tết, ngày hôm nay mãi sau Tết mới mở hộp. Rồi, đóng cũng trông cũng hộp vuông vức đẹp phết. Nói chung là bên chợ Trời Việt Nam này thì mình mua mấy lần rồi. Các cái món như là công tắc, mạch miếc thì mua ở trên này cũng khá là rẻ. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ mở hộp và review nha. Xem nào. Buji sấy 12V. Rồi, đây hai em buji sấy đây anh em. Vì nó rẻ quá thì mình mua tận 2 con này anh em ạ, chặn đề phòng cái trường hợp nó hỏng hay là mình làm không biết thao tác có cháy thì có cái mà thay. Chứ mua một con có lẽ là dùng chắc nhòe rồi. Rồi, đây chính là hai em buji sấy 12V của Nhật. Cất ra đây. Đây. Đây, nó là Glow Flute Jinkogo gì đó. Cái này thì nó không phải buji xe máy đâu anh em nhá. Thì mình mở rồi chúng ta sẽ so sánh với buji xe máy xem nó có khác gì không. Glow Flute đó, 901 này. Đó. Chữ này mình cũng chả biết là phải chữ của Nhật không hay chữ của Hàn không biết, nhưng mà cái này là 12V nha các bạn. Nó sẽ sử dụng điện áp là 12V đốt nóng. Cái này thì thường là người ta sẽ là cái buji của ô tô, nhưng mà ô tô chạy động cơ dầu nha các bạn. Đó. Bóc thử một em xem nào. Đây chính là em buji sấy 12V. Đây, nó dài là khoảng 10 Rồi, mình sẽ đo thử xem là cái này nó sẽ dài tầm bao nhiêu nha. Rồi. Cái này thì nó dài khoảng tầm là sao lại 49, cái này nó phải 95 nhé các bạn. Nó tầm khoảng là 90. Cái đồng hồ này thỉnh thoảng nó ngáo kinh dị luôn. Cái này hàng mình mua trên Shopee luôn. Nó bằng ở 90. Đồng hồ ảo vãi. Khoảng 93cm đi các bạn. À quên, 93mm. Rồi, khoảng 9 phân. Rồi. Cái này mình xem nào. Nó trên này thì nó khắc chữ là GE. Đó. GE này. Rồi. A2 này. A2 không biết có loại 2 không. A2 nha các bạn. Rồi. 12V. Đó. GE chắc là Japan đấy. A2 chắc là loại A2. Rồi. Cái này thì nó sẽ có là 2 cực nha các bạn. Một cực âm, một cực dương. Mình có thực sự đây. Hình như cái đầu này là âm này, còn cái đầu mà cái phần vỏ này là dương này. Đó. Nó cách nhau. Rồi đó. Cái này mình có thể tháo ra được nhá. Đó, mình có thể tháo ra được này. Tháo được cả cái này ra. Ok. Rồi, như vậy là em đầu tiên. Mình xem em thứ hai xem thế nào. Ồ, cái này thì tháo rồi anh em ạ. Đây là em thứ hai. Cũng là GE 12V A2. Cái này thì lại tháo mất rồi anh em. Sao hai con lại khác nhau. Ok đi. Rồi, đó. Bây giờ mình sẽ thử so sánh cái buji này với cái buji xe máy nhá. Ở đây mình có một số cái buji xe máy. Đây là hộp của buji xe máy Honda này. Anh em thấy nó cũng khác hẳn nhau này. Đó. Đây là một cái buji của xe máy. Còn kia là buji của ô tô nhá. Đó.
Rồi, anh em thấy nó khác hẳn nhau đúng không? Cái buji xe máy này thì nó hoạt động kiểu nguyên tắc khác nhá. Đó. Cộng này. Cái cực này là cực dương này. Đó. Cái này khác hẳn buji xe máy nha các bạn. Đấy, rồi bây giờ mình sẽ thử cái buji này nhá. Đây còn một đống buji xe máy này. Trước mình có nhặt cái đống này nhưng chưa biết để dùng làm cái gì cả. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thử cái này. Cái buji sấy 12V này tất nhiên nó sẽ sử dụng điện áp là 12V rồi. Tuy nhiên thì để sử dụng được hiệu quả với cái buji sấy này thì chúng ta phải sử dụng cái nguồn mà nó có dòng cao đấy các bạn. Ok. Rồi và thử cái buji sấy 12V này mình sẽ sử dụng hai cái nguồn để chúng ta minh họa luôn. Thứ nhất là mình sẽ sử dụng mấy nguồn mà chúng ta hay gặp 12V. Đó chính là những cái nguồn của cái wifi. Cái này 12V nhưng mà nó chỉ 1A thôi. Và mình sử dụng một con nguồn nữa là chính là con nguồn máy tính. Con nguồn máy tính này. Cái này 12V của nó thì là đây, có là 12V này. Có cái là 12V 18A luôn này. Đó, rất khỏe luôn. Đó. Có cái 12V thì là 0,8A, đây là nguồn âm. Đó, ok. Rồi. Rồi, đầu tiên với cái buji sấy này thì nó có hai phần đây. Phần này là phần âm, cái cực dương. Mình sẽ lấy theo căn cứ giống kiểu cái buji xe máy này. Chỗ này cực dương này, đây là cực dương. Mình sẽ cắm vào như này. Ta cắm điện nha. Rồi. Sẽ sờ một lúc xem nó còn nóng không. Không thấy triệu chứng gì luôn anh em. Cái nguồn này nó chỉ có 1A thôi nên cái thời gian nóng nó sẽ rất là lâu. Đấy, anh em thấy nó tóe điện này. Thực sự thì cái đầu này nó có ấm một chút. Nhưng mà để có thể là làm mỏ hàn hay là chế những cái vật liệu mà mình đốt thì cái này nó rất là lâu luôn anh em. Có nguồn được 1A thôi. Đó. 1A này chắc chắn là không cân được. Rồi, mình sẽ sử dụng sang cái nguồn là nguồn máy tính này. Rồi. Nguồn máy tính thì các bạn cứ lấy cho mình cái chân vàng ấy nhá. Đây, cái chân vàng này là 12V này. Chân vàng và các bạn lấy một cái chân màu đen. Đó. Ok. Và để sử dụng được nguồn máy tính thì hết sức đơn giản thôi. Các bạn chỉ cần chập cho mình một cái dây ở cái cụm dây vào bên này, có cái dây màu xanh dương này, xanh lá cây này. Các bạn chập cho mình một cái đầu xanh dương này với một cái chân màu đen nhá. Mình có thể sử dụng một cái dây nhảy ở đây. Chập vào và các bạn sẽ có một cái nguồn 12V. Rồi, cặp điện này. Rồi, quan nguồn quay. Là các bạn đã có nguồn 12V để thử buji sấy rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ cắm điện vào để thử nhá. Cái này là âm này. Rồi. Để nó hơi cứng anh em. Nó nóng bỏng tay luôn anh em. Nóng bỏng tay luôn. Đó. Các bạn thấy tiếng nguồn máy tính nó yếu đi không? Đó. Mình đợi xem. Nó bắt đầu bốc khói rồi. Đấy anh em nhìn thấy khói bốc lên không? Có khói bốc lên này. Đó. Sờ cái dây nguồn nó cũng nóng cơ. Đây, anh em nhìn xem. Cái đầu mỏ hàn, cái đầu buji sấy bắt đầu nó chuyển sang màu tím này. Bây giờ mình sẽ đo thử cái nhiệt độ này nhá. Để đo nhiệt độ của cái này thì mình sẽ sử dụng một cái nhiệt kế như này cho anh em xem. Rồi, nhiệt độ bây giờ là 20 độ.
Bây giờ mình sẽ dí cái đầu sensor này vào mỏ hàn để anh em xem nó sẽ tăng như nào nhá. Anh em thấy không? Cái đầu nhiệt độ bắt đầu nó tăng lên rồi. 30, 36 độ, 45, 48, 50, 54, 56, 60, 62, 63, 65. Sờ đến cái đầu sensor nó cũng nóng bỏng tay luôn này. Tại vì nó truyền nhiệt từ cái đầu mỏ hàn này vào cái này. Cái đầu này nó vẫn đang tăng này. Đấy, bắt đầu giảm rồi. Mình sẽ đo tiếp nha. Cái này nhiệt của nó rất là cao luôn đấy. Đó. Nếu mà chúng ta cắm một lúc đâu thì nó sẽ nóng đỏ luôn. Đó. Bỏng tay luôn. Đó. Nó gần 70 độ rồi. Bây giờ mình sẽ cắm thử một lúc lâu để cho nó đỏ lên cho anh em xem nhá. Rồi. Cực này là cực âm này, đầu này là dương. Đó. Có thể sử dụng ắc quy cũng được đó. Như vậy một lúc thì các bạn sẽ thấy rằng cái đầu mỏ hàn nó bắt đầu nóng đỏ lên này. Anh em thấy không? Nó chuyển sang màu đỏ này. Đó, anh em nhìn này. Mỏ hàn bắt đầu nó đỏ lên này, đỏ rực luôn. Wow. Cái nguồn mình đang sử dụng đây thì nó có thể lên tới là 18A nha các bạn. Đó, nó nóng đỏ lên. Nó đỏ như là sắt nung luôn. Và cái này thì các bạn có thể ứng dụng để làm những cái mỏ hàn dạng lớn. Và mình hàn những cái vật liệu như là nhôm, đồng chẳng hạn. Ví dụ như một số anh em làm về điều hòa ấy, mình cần làm hàn nhôm, hàn đồng thì cái này rất là tốt luôn. Nó rất là nóng đây. Đây, anh em xem nhá, đây là cái mỏ hàn mới này. Cái buji mới. Còn cái buji này là cái buji mình đang thử nghiệm này. Nó chuyển sang màu đen luôn này. Đó. Thời gian nóng đỏ thì nó khoảng 1 phút nha các bạn. Cái dây nguồn này của mình nó cũng nóng theo luôn này. Rồi, mình sẽ làm lại một cái lần nữa cái thí nghiệm cho anh em xem. Nói đỏ lừ luôn này. Đỏ lừ luôn. Đây anh em thấy không? Đỏ rực như Iron Man luôn. Và đồng thời cái dây điện nó cũng rất là nóng anh em ạ. Dây điện nó rất là nóng luôn đấy. Đỏ lừ luôn này. Nóng quá. Đó. Đẹp không? Đỏ lừ luôn này. Đó. Mình có thể sử dụng cái này để hàn, hoặc là để làm những cái vật liệu, làm những cái như là bếp này, những cái gọi là đầu đun các thứ, rất là tốt luôn. Đó. Cái này bây giờ của nó cũng phải tầm, nó nguội rồi nhưng mà nó cũng rất là nóng đấy. Nhiệt độ tăng này. Giời. Sờ vào được cái đầu sensor nó còn nóng bỏng tay luôn, khiếp thật. Rồi. Như vậy em đầu tiên là ok. Mình sẽ thử sang em thứ hai này nha. Có 2 con mà thử luôn. Mình sẽ thử với em thứ hai này nha. Rất nhiều bạn bảo là mua buji giấy về mà không sử dụng được là do chúng ta sử dụng sai. Không phải sử dụng sai mà là sử dụng cái nguồn điện mà nó có dòng không đủ để có thể đốt nóng được cái buji sấy này. Lưu ý rằng chúng ta sẽ phải sử dụng những cái nguồn điện mà nó có dòng cao, tầm 10A trở lên nhá. Rồi, cái thứ hai là có vẻ nó nóng hơi chậm nhỉ. Chưa thấy nó đỏ. Cái kia nó nóng đỏ rất là nhanh. Bắt đầu nó đổi màu rồi. Đổi màu rồi anh em. Lần đầu tiên chúng ta sử dụng bao giờ nó sẽ bốc khói lên cơ. Đó. Đấy, nó bốc khói lên này. Nó phải bốc khói lên cơ. Bao giờ cũng thế, lần đầu bao giờ cũng bốc khói. Giống kiểu như dây may so. Và nó chuyển sang màu đỏ này. Đấy, bắt đầu đỏ lên này. Đó. Lần đầu tiên là sẽ là bốc khói. Và sau đó là cái đầu buji sấy nó sẽ nóng đỏ lên. Rất nóng đấy các bạn. Sờ vào bỏng tay đó.
Cái này để hàn thì thôi rồi luôn. Tất nhiên là chúng ta sẽ dùng những mối hàn to nhé. Hàn mạch thì cái này nó có thể như nó hơi quá tải. Những mối hàn to đồng. Đấy, đóng đỏ lên này, khiếp chưa. Đỏ lư luôn. Đây, đỏ lư luôn này. Và nó cũng sẽ nguội rất là nhanh nhá. Đó. Nó giống kiểu sắt nung ấy. Cái này cũng bỏng anh ạ. Mà phần này mình vẫn có thể sờ được. Cái đầu đuôi này thì nó không nóng lắm. Nó chỉ nóng bắt đầu từ cái phần này. Đó. Cái này là mình chưa tháo hẳn bên trong đâu. Tại vì bên trong nó có một cái phần nữa. Cái này vẫn là rất là nóng. Bây giờ nó đang rất là nóng, mình không tháo được bên trong. Nhưng mà có lẽ video khác thì mình sẽ hướng dẫn anh em tháo. Chúng ta sẽ tách cái phần vỏ này. Tại vì cái này nó có một cái phần vỏ nữa. Và chúng ta chỉ cần lấy phần lõi thôi. Đó. Còn những phần ốc vít này chúng ta bỏ đi được. Đó. Rồi, như vậy thì trong video ngày nay thì chúng ta đã review và thử nghiệm cái buji sấy giá rẻ trên Shopee, buji sấy 12V. Nói chung là kết quả thử nghiệm thì ok, dùng được. Và còn cái này thì để chế thì mình sẽ làm ở những video sau. Và có một cái video hướng dẫn các bạn cách tháo buji sấy này nhá. Ok, xin chào và hẹn gặp lại.